Tình yêu đích thực không chỉ là khoảnh khắc gặp gỡ, mà là hành trình hai linh hồn tìm lại nhau qua muôn vàn thử thách. Dưới ánh sáng triết lý tỉnh thức, video này sẽ dẫn bạn vào cõi sâu thẳm của tâm hồn nơi tình yêu định mệnh vượt thoát thời gian, đau đớn và khoảng cách. Từ những phản chiếu đầy mê say đến những chia ly đau đớn, bạn sẽ khám phá cách tình yêu trở thành con đường dẫn đến sự toàn vẹn. Hãy cùng bước vào hành trình thiêng liêng, nơi số phận dệt nên những mối dây không thể phá vỡ. Phần một: tình yêu định mệnh vượt qua kế hữu hình. Trong dòng chảy hỗn loạn của cuộc đời, nơi những biến cố đến và đi như sóng vỗ vào bờ, có những mối liên kết vượt thoát mọi giới hạn của lý trí và giác quan. Tình yêu đích thực, theo triết lý Khắc Kỷ, không phải là sự mê đắm nhất thời của cảm xúc hay sự lôi cuốn của hình thể, mà là sự tái hợp sâu sắc giữa hai linh hồn, được dẫn dắt bởi một sức mạnh vô hình, bền bỉ hơn cả thời gian. Đó là mối dây liên kết không thể cắt đứt, không lệ thuộc vào những gì mắt thấy, tai nghe hay bàn tay chạm đến. Nó tồn tại trong cõi vô thức sâu thẳm, nơi tâm hồn nhận ra nhau qua những ký ức không lời, những rung động vượt thoát mọi định nghĩa thông thường. Người Khắc Kỷ nhìn thế giới với con mắt tỉnh táo, hiểu rằng mọi thứ hữu hình đều mong manh, dễ tan biến như sương sớm trước nắng mai. Nhà hiền triết dạy chúng ta tập trung vào những gì nằm trong tầm kiểm soát, ý chí, nhận thức và cách ta đối diện với số phận. Tình yêu, trong cách nhìn này, không phải là thứ để chiếm hữu hay trói buộc, mà là một hành trình nhận thức, nơi hai linh hồn tìm thấy nhau không phải để lấp đầy khoảng trống, mà để cùng nhau khám phá bản thể sâu kín của chính mình. Khi hai tâm hồn định mệnh gặp gỡ, họ không chỉ yêu thương nhau bằng trái tim mà còn bằng sự tỉnh thức, bằng lòng can đảm đối diện với những tầng sâu nhất của tâm hồn. Tình yêu định mệnh, như cách Khắc Kỷ suy ngẫm, là sự phản chiếu của những giá trị vĩnh cửu ẩn trong mỗi con người. Nó không dựa trên sự tương thích bề ngoài, như sở thích chung hay những phút giây ngọt ngào thoáng qua. Thay vào đó, nó bắt nguồn từ một sự nhận biết thiêng liêng, nơi mỗi người thấy trong đối phương một phần của chính mình, không phải phần hữu hình của cơ thể hay tính cách, mà là phần bất tử của linh hồn. Đó là khoảnh khắc hai tâm hồn, dù lạc lối trong muôn vàn kiếp sống, bỗng nhận ra nhau như đã từng quen thuộc từ muôn thuở. Cảm giác này không thể giải thích bằng logic, bởi nó thuộc về một chiều không gian vượt ngoài những gì con người có thể đo lường. Trong triết lý Khắc Kỷ, người ta học cách chấp nhận rằng cuộc đời đầy những điều không thể kiểm soát, thời gian trôi qua, hoàn cảnh thay đổi, và con người đến rồi đi. Nhưng tình yêu định mệnh, như một ngoại lệ kỳ diệu, dường như được dẫn dắt bởi một trật tự cao hơn, một bàn tay vô hình dệt nên số phận. Khi hai linh hồn nhận ra nhau, họ kích hoạt một quá trình nội tại sâu sắc, nơi mỗi người trở thành gương soi cho người kia. Trong ánh mắt của đối phương, ta không chỉ thấy tình yêu, mà còn thấy những phần của bản thân chưa từng được khai mở, những khát khao bị chôn vùi, những vết thương chưa lành, và cả những tiềm năng còn ngủ yên. Đây không phải là sự mê đắm mù quáng, mà là một hành trình tỉnh thức, đòi hỏi lòng dũng cảm và sự chân thành tuyệt đối. Người Khắc Kỷ hiểu rằng mọi trải nghiệm, dù vui hay đau, đều là cơ hội để rèn luyện tâm hồn. Tình yêu định mệnh, vì thế, không chỉ là món quà của số phận mà còn là thử thách lớn lao. Khi hai linh hồn gặp nhau, họ không chỉ trao nhau những phút giây hạnh phúc, mà còn vô tình khơi dậy những tầng sâu của vô thức, nơi những cảm xúc nguyên sơ và những ký ức xa xôi được cất giữ. Khoảnh khắc này giống như khi một người đứng trước một tấm gương lớn, thấy rõ cả ánh sáng rực rỡ lẫn những góc tối tăm của chính mình. Đối phương, trong sự chân thật của họ, trở thành người dẫn đường, giúp ta đối diện với những gì ta từng né tránh, nỗi sợ bị bỏ rơi, sự bất an về giá trị bản thân, hay những kỳ vọng không thực tế về tình yêu hoàn hảo. Hành trình này, dù thiêng liêng, không hề dễ dàng. Triết lý Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng sự trưởng thành chỉ đến khi ta dám nhìn thẳng vào những góc khuất của tâm hồn, chấp nhận chúng mà không phán xét. Trong tình yêu định mệnh, mỗi người trở thành người thầy khắc nghiệt nhưng tràn đầy yêu thương, buộc ta phải buông bỏ những ảo tưởng về bản thân và về tình yêu. Ta học cách hiểu rằng tình yêu không phải là sự chiếm hữu, không phải là việc đòi hỏi người kia phải hoàn hảo hay lấp đầy mọi thiếu sót của mình. Thay vào đó, nó là sự đồng hành, nơi hai linh hồn cùng nhau bước qua những thử thách của nội tâm, cùng nhau hướng tới sự toàn vẹn. Sự tái hợp của hai linh hồn định mệnh, vì thế, không chỉ là câu chuyện của trái tim mà còn là hành trình của ý chí. Người Khắc Kỷ tin rằng ta chỉ có thể kiểm soát cách ta phản ứng với thế giới, chứ không thể kiểm soát chính thế giới ấy. Trong tình yêu, điều này có nghĩa là ta không thể ép buộc đối phương trở thành hình mẫu lý tưởng, cũng không thể ngăn cản những sóng gió của số phận. Nhưng ta có thể chọn cách yêu thương với sự chân thành, với lòng kiên nhẫn và với ý thức rằng mỗi khoảnh khắc bên nhau là một cơ hội để cả hai trở nên tốt đẹp hơn. Tình yêu định mệnh, trong ánh sáng của triết lý Khắc Kỷ, không hứa hẹn một cái kết hoàn mỹ,
mà trao cho ta cơ hội để rèn luyện tâm hồn, để trở thành phiên bản chân thật nhất của chính mình. Khi hai linh hồn nhận ra nhau, họ bước vào một không gian thiêng liêng, nơi thời gian dường như ngừng trôi và thế giới bên ngoài mất đi ý nghĩa. Đó là khoảnh khắc mà mọi thứ trở nên rõ ràng. Ta không chỉ yêu người kia vì họ là ai, mà còn vì họ giúp ta thấy rõ ta là ai. Trong sự phản chiếu này, ta tìm thấy không chỉ tình yêu mà còn ý nghĩa sâu xa của sự tồn tại. Người khắc kỷ, với tâm thế bình thản trước dòng chảy của số phận, sẽ nhìn mối liên kết này như một món quà quý giá, nhưng cũng là một lời mời gọi. Hãy yêu thương với sự tỉnh thức, hãy đón nhận cả ánh sáng lẫn bóng tối, và hãy để tình yêu trở thành con đường dẫn ta về với bản thể chân thật. Tình yêu định mệnh, trong cách nhìn khắc kỷ, không phải là đích đến, mà là hành trình. Nó không hứa hẹn sự vĩnh cửu trong thế giới hữu hình, nhưng khẳng định một sự thật bất biến. Khi hai linh hồn được số phận gắn kết, họ sẽ luôn tìm thấy nhau, dù qua bao nhiêu kiếp sống, bao nhiêu thử thách. Mối dây ấy không nằm ở những lời thề nguyền hay sự gần gũi thể xác, mà ở sự nhận biết sâu sắc, ở lòng can đảm đối diện với chính mình, và ở ý chí kiên định để yêu thương bất chấp mọi giới hạn của thế gian. Đó là tình yêu không lệ thuộc vào hoàn cảnh, không bị thời gian làm phai mờ, và mãi mãi là ngọn lửa soi sáng con đường trở về với chính ta. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. Phần 2: sự xung đột và vai trò của cái bóng trong tình yêu định mệnh. Trong triết lý khắc kỷ, cuộc sống là một trường học khắc nghiệt, nơi mỗi trải nghiệm, dù vui sướng hay đau đớn, đều là bài học để rèn giũa tâm hồn. Tình yêu định mệnh, với vẻ đẹp thiêng liêng của nó, không nằm ngoài quy luật ấy. Khi hai linh hồn được số phận gắn kết, họ không chỉ trao nhau ánh sáng của sự thấu hiểu mà còn vô tình khơi dậy những góc tối tăm nhất trong tâm hồn, những cái bóng mà ta thường né tránh. Chính trong sự xung đột này, triết lý khắc kỷ tìm thấy ý nghĩa. Tình yêu đích thực không phải là sự hòa hợp hoàn hảo, mà là hành trình đối diện và hòa giải với những mảnh vỡ của chính mình, để từ đó tiến tới sự toàn vẹn. Người khắc kỷ hiểu rằng mọi con người đều mang trong mình những phần chưa hoàn thiện, những vết thương cũ, những nỗi sợ bị che giấu. Những điều này, như bóng tối lặng lẽ theo sau ánh sáng, không thể bị xóa bỏ mà chỉ có thể được nhìn nhận và chấp nhận. Trong tình yêu định mệnh, khi hai linh hồn gặp nhau với sự chân thực sâu sắc, họ trở thành gương soi cho nhau, phản chiếu không chỉ những phẩm chất cao đẹp mà còn những góc khuất đau đớn. Sự gặp gỡ này, dù khởi đầu bằng sự mê say, không thể tránh khỏi những sóng gió. Càng sâu đậm mối liên kết, càng mãnh liệt những cái bóng được khơi dậy, như thể số phận cố ý đặt ta trước thử thách để tôi luyện ý chí. Hãy tưởng tượng một khoảnh khắc khi hai linh hồn, trong sự rung động của định mệnh, cảm thấy như đã tìm thấy mảnh ghép hoàn hảo của mình. Nhưng rồi, theo thời gian, những vết nứt bắt đầu xuất hiện. Một lời nói vô tình khơi dậy cảm giác bị tổn thương, một hành động nhỏ làm bùng lên cơn giận không lý giải được, hay một khoảnh khắc im lặng làm trỗi dậy nỗi sợ bị bỏ rơi. Những cảm xúc này, theo cách nhìn khắc kỷ, không phải là dấu hiệu của sự thất bại, mà là lời mời gọi từ sâu thẳm tâm hồn. Chúng là tiếng nói của cái bóng, những phần của ta bị kìm nén, bị phủ nhận, nay được đánh thức bởi sự hiện diện của người kia. Đối phương, trong sự chân thật của họ, vô tình trở thành ngọn lửa soi sáng những góc tối mà ta từng cố gắng lãng quên. Triết lý khắc kỷ dạy rằng ta không thể kiểm soát những gì xảy ra bên ngoài, nhưng ta có thể chọn cách phản ứng. Trong tình yêu, điều này có nghĩa là ta không nên vội vàng đổ lỗi cho người kia khi xung đột nảy sinh, mà hãy nhìn vào bên trong. Cơn giận ta cảm thấy có thực sự bắt nguồn từ hành động của họ, hay nó đang phản ánh một vết thương cũ chưa lành? Nỗi sợ bị bỏ rơi có phải là do đối phương, hay là tiếng vọng từ những mất mát trong quá khứ? Người khắc kỷ, với lòng can đảm và sự tỉnh táo, sẽ coi những cảm xúc này như những người thầy, dẫn dắt ta đến với sự tự nhận thức. Mỗi lần xung đột là một cơ hội để hiểu rõ hơn về chính mình, để khám phá những phần của tâm hồn mà ta từng né tránh. Tình yêu định mệnh, vì thế, không hướng đến sự thoải mái hay niềm vui bất tận. Nó là một lò luyện, nơi hai linh hồn được tôi luyện qua ngọn lửa của sự thật. Người kia, trong vai trò gương soi, không chỉ giúp ta thấy những phẩm chất cao đẹp mà còn phơi bày những yếu đuối, những bất an, những kỳ vọng không thực tế. Đây là lý do tại sao những mối quan hệ sâu sắc thường đi kèm với đau đớn. Nhưng người khắc kỷ không chạy trốn đau đớn, họ đón nhận nó như một phần tất yếu của hành trình trưởng thành. Đau đớn trong tình yêu không phải là kẻ thù, mà là người bạn đồng hành, giúp ta lột bỏ những lớp vỏ của cái tôi giả tạo để tiến gần hơn đến bản thể chân thật. Hơn nữa, triết lý khắc kỷ nhấn mạnh rằng tình yêu đích thực không nằm ở sự phụ thuộc hay nhu cầu được lấp đầy, mà ở sự tự do và trách nhiệm với chính mình. Khi hai linh hồn định mệnh đối mặt với cái bóng của nhau, họ đứng trước một lựa chọn, hoặc chạy trốn khỏi sự thật,
hoặc dấn thân vào hành trình hòa giải. Chạy trốn có thể mang lại sự thoải mái tạm thời, nhưng chỉ khi dám đối diện, ta mới thực sự trưởng thành. Điều này đòi hỏi lòng dũng cảm để đặt câu hỏi, tại sao hành vi của người kia lại khiến ta tổn thương sâu sắc đến vậy? Những cảm xúc này đang tiết lộ điều gì về những góc khuất trong tâm hồn ta? Bằng cách trả lời những câu hỏi ấy với sự chân thành, ta không chỉ chữa lành chính mình mà còn tạo ra không gian để tình yêu trở nên sâu sắc hơn, vượt thoát khỏi những ảo tưởng ban đầu. Trong tình yêu định mệnh, mỗi xung đột là một bước tiến trên con đường toàn vẹn. Người Khắc Kỷ hiểu rằng sự toàn vẹn không có nghĩa là trở nên hoàn hảo, mà là chấp nhận và hòa hợp với mọi khía cạnh của bản thân, cả ánh sáng lẫn bóng tối. Khi hai linh hồn cùng nhau đối mặt với cái bóng, họ không chỉ yêu thương nhau mà còn giúp nhau trưởng thành. Tình yêu, ở đây, trở thành một hành trình chung, nơi mỗi người là người đồng hành, người thầy và người bạn, cùng nhau vượt qua những thử thách của nội tâm. Đây là lý do tại sao những mối liên kết định mệnh, dù đau đớn, lại có sức mạnh bền bỉ đến vậy. Chúng không dựa trên sự hoàn hảo, mà trên lòng kiên nhẫn và ý chí để cùng nhau tiến bộ. Cuối cùng, triết lý Khắc Kỷ nhắc nhở rằng tình yêu đích thực là một hành trình biến đổi. Khi hai linh hồn định mệnh gặp nhau, họ không chỉ tìm thấy nhau mà còn tìm thấy chính mình. Những xung đột, những cái bóng được khơi dậy, không phải là trở ngại mà là cầu nối dẫn đến sự thấu hiểu sâu sắc hơn. Bằng cách đón nhận chúng với lòng can đảm và sự tỉnh thức, ta biến tình yêu thành một con đường dẫn đến sự toàn vẹn, nơi mỗi vết thương được chữa lành, mỗi nỗi sợ được hóa giải. Tình yêu định mệnh trong ánh sáng Khắc Kỷ là lời khẳng định rằng ngay cả trong bóng tối, ta vẫn có thể tìm thấy ánh sáng không phải ở bên ngoài, mà ngay trong chính tâm hồn mình. Phần 3. Sự tái hợp như biểu tượng của sự toàn vẹn. Trong triết lý Khắc Kỷ, cuộc sống là một hành trình không ngừng khám phá bản thân, nơi mỗi trải nghiệm, dù bình dị hay dữ dội, đều là cơ hội để ta tiến gần hơn đến bản thể chân thật. Tình yêu định mệnh, với sức mạnh vượt thoát mọi giới hạn của thời gian và không gian, trở thành một trong những con đường mạnh mẽ nhất dẫn ta đến sự toàn vẹn. Khi hai linh hồn được số phận gắn kết, cuộc gặp gỡ của họ không chỉ là một câu chuyện tình, mà là một sự kiện thiêng liêng, một chất xúc tác đánh thức những tầng sâu nhất của tâm hồn. Theo cách nhìn Khắc Kỷ, sự tái hợp này không chỉ là việc tìm thấy nhau, mà là hành trình tìm lại chính mình, nơi mỗi người trở thành gương soi, giúp đối phương nhận ra những mảnh ghép còn ẩn giấu của bản thể. Người Khắc Kỷ tin rằng mọi thứ trong cuộc đời, dù là niềm vui hay nỗi đau, đều phục vụ một mục đích cao hơn, rèn giũa ý chí và mở rộng nhận thức. Tình yêu định mệnh trong ánh sáng này không phải là món quà để tận hưởng trong sự mê say, mà là một lời mời gọi để dấn thân vào con đường tự nhận thức. Khi hai linh hồn gặp nhau và cảm thấy như đã quen thuộc từ muôn thuở, họ đang chạm đến một ký ức sâu xa, không thuộc về thời gian tuyến tính mà thuộc về một cõi vô thức vĩnh cửu. Cảm giác đã từng biết nhau này, dù không thể giải thích bằng lý trí, là dấu hiệu của một sự thật lớn lao. Đối phương không chỉ là người yêu, mà là biểu tượng của sự thống nhất bên trong, phản ánh những phần của ta còn chưa được khám phá. Sự tái hợp của hai linh hồn định mệnh, vì thế, mang ý nghĩa vượt xa những khoảnh khắc lãng mạn. Nó đánh dấu sự khởi đầu của một hành trình nội tâm, nơi mỗi người được thúc đẩy để đối diện với chính mình. Trong triết lý Khắc Kỷ, sự toàn vẹn không có nghĩa là đạt đến trạng thái hoàn hảo, mà là sự hòa hợp giữa mọi khía cạnh của tâm hồn, ánh sáng và bóng tối, khát khao và nỗi sợ, lý trí và cảm xúc. Khi hai linh hồn nhận ra nhau, họ vô tình kích hoạt quá trình này, như thể số phận đã sắp đặt để họ cùng nhau bước vào một lò luyện tinh thần. Đối phương, trong sự chân thật của họ, trở thành người dẫn đường, giúp ta thấy rõ những gì ta từng né tránh, những ảo tưởng về bản thân, những kỳ vọng không thực tế, hay những vết thương cũ chưa lành. Hành trình này thường bắt đầu bằng sự mê say, khi hai linh hồn cảm thấy như đã tìm thấy mảnh ghép hoàn hảo của mình. Nhưng người Khắc Kỷ, với con mắt tỉnh táo, hiểu rằng sự mê say chỉ là bước đầu tiên. Chân lý thực sự chỉ lộ diện khi ta dám đi sâu hơn, đối diện với những khủng hoảng nội tâm mà tình yêu định mệnh khơi dậy. Cảm giác quen thuộc ban đầu có thể dẫn đến những câu hỏi sâu sắc. Tại sao người này lại khiến ta rung động đến vậy? Điều gì trong họ khiến ta cảm thấy vừa gần gũi vừa xa lạ? Những câu hỏi này, dù gây xáo trộn, không phải là dấu hiệu của sự thất bại, mà là bằng chứng rằng tâm hồn đang được đánh thức. Chúng là lời mời gọi để ta buông bỏ những lớp vỏ của cái tôi giả tạo, để tiến gần hơn đến bản thể chân thật. Triết lý Khắc Kỷ nhấn mạnh rằng ta chỉ có thể kiểm soát nhận thức và hành động của mình, không phải những gì xảy ra bên ngoài. Trong tình yêu, điều này có nghĩa là ta không thể ép buộc đối phương trở thành hình mẫu lý tưởng, cũng không thể ngăn cản những sóng gió của số phận. Nhưng ta có thể chọn cách yêu thương, với sự tỉnh thức, với lòng kiên nhẫn, và với ý chí để biến mỗi thử thách thành cơ hội trưởng thành. Tình yêu định mệnh, trong
Trong cách nhìn này là một trường học khắc nghiệt nhưng tràn đầy ý nghĩa. Mỗi khoảnh khắc bên nhau, dù là niềm vui hay đau đớn, đều là bài học để ta hiểu rõ hơn về chính mình và về người kia. Đối phương, trong vai trò gương soi, không chỉ phản ánh những phẩm chất cao đẹp mà còn phơi bày những yếu đuối, những bất an, những góc khuất mà ta từng cố gắng che giấu. Sự tái hợp của hai linh hồn định mệnh, vì thế, không phải là đích đến mà là khởi điểm của một hành trình dài hơi. Nó đòi hỏi lòng can đảm để đối diện với những câu hỏi khó: ta thực sự là ai? Điều gì trong ta đang khao khát được bộc lộ? Những cảm xúc mãnh liệt mà người kia khơi dậy đang tiết lộ điều gì về những tầng sâu của tâm hồn? Người khắc kỷ, với sự bình thản trước dòng chảy của số phận, sẽ đón nhận những câu hỏi này như những người thầy, dẫn dắt ta đến với sự tự nhận thức. Bằng cách trả lời chúng với sự chân thành, ta không chỉ chữa lành chính mình mà còn tạo ra không gian để tình yêu trở nên sâu sắc hơn, vượt thoát khỏi những ảo tưởng ban đầu. Hơn nữa, triết lý khắc kỷ dạy rằng sự toàn vẹn chỉ đạt được khi ta học cách chấp nhận mọi khía cạnh của bản thân, cả ánh sáng lẫn bóng tối. Trong tình yêu định mệnh, đối phương trở thành người đồng hành, giúp ta thực hiện nhiệm vụ này. Họ không chỉ yêu thương ta vì những phẩm chất tốt đẹp, mà còn vì những yếu đuối, những sai lầm, những mảnh vỡ của tâm hồn. Chính sự chấp nhận này tạo nên một không gian thiêng liêng, nơi ta cảm thấy được nhìn thấy và thấu hiểu một cách trọn vẹn. Đây là lý do tại sao tình yêu định mệnh, dù đầy thử thách, lại có sức mạnh bền bỉ đến vậy. Nó không dựa trên sự hoàn hảo, mà trên lòng kiên nhẫn và ý chí để cùng nhau tiến bộ. Cuối cùng, sự tái hợp của hai linh hồn định mệnh là lời nhắc nhở rằng tình yêu, trong ánh sáng khắc kỷ, là một con đường dẫn đến sự toàn vẹn. Nó không hứa hẹn một cái kết viên mãn trong thế giới hữu hình, nhưng khẳng định một sự thật bất biến: khi hai linh hồn được số phận gắn kết, họ sẽ luôn tìm thấy nhau, không chỉ trong khoảnh khắc gặp gỡ mà còn trong hành trình khám phá bản thân. Tình yêu này không nằm ở những lời thề nguyền hay sự gần gũi thể xác, mà ở sự nhận biết sâu sắc, ở lòng can đảm đối diện với chính mình, và ở ý chí kiên định để yêu thương bất chấp mọi giới hạn của thế gian. Đó là tình yêu không lệ thuộc vào hoàn cảnh, không bị thời gian làm phai mờ, và mãi mãi là ngọn lửa soi sáng con đường trở về với chính ta. Phần 4. Chiếu và đối mặt với cái bóng trong tình yêu định mệnh. Trong triết lý khắc kỷ, con người được dạy rằng chân lý chỉ xuất hiện khi ta dám nhìn thẳng vào những gì khuất lấp trong tâm hồn. Tình yêu định mệnh, với sức mạnh thiêng liêng của nó, là một trong những lăng kính rõ nét nhất để soi chiếu những góc tối mà ta thường che giấu. Khi hai linh hồn được số phận gắn kết, họ không chỉ trao nhau tình yêu mà còn vô tình đặt nhau trước những phản chiếu sâu sắc, nơi những khát khao, nỗi sợ và vết thương cũ được khơi dậy. Theo cách nhìn khắc kỷ, những phản chiếu này hay sự chiếu không phải là trở ngại, mà là con đường dẫn đến sự tự nhận thức. Bằng cách đối mặt với cái bóng trong tình yêu, ta không chỉ chữa lành chính mình mà còn biến tình yêu thành mảnh đất màu mỡ cho sự trưởng thành chung. Người khắc kỷ hiểu rằng tâm hồn mỗi người là một mê cung, nơi những cảm xúc và ký ức bị đè nén ẩn náu như những bóng ma. Trong tình yêu định mệnh, khi hai linh hồn gặp nhau với sự chân thực tuyệt đối, họ trở thành gương soi, phản ánh không chỉ những phẩm chất cao đẹp mà còn những phần tối tăm nhất của nhau. Sự chiếu xảy ra khi ta gán cho đối phương những mong muốn, nỗi đau hay lý tưởng mà ta chưa nhận diện trong chính mình. Ban đầu, quá trình này mang lại cảm giác mê say, như thể người kia là hiện thân của mọi điều ta khao khát. Ta thấy trong họ hình ảnh của tình yêu hoàn hảo, của sự cứu rỗi, hay của một mảnh ghép để lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn. Nhưng đây chỉ là ảo ảnh, và người khắc kỷ, với con mắt tỉnh táo, biết rằng ảo ảnh ấy sớm muộn cũng tan biến. Khi sự mê say ban đầu nhạt dần, những vết nứt bắt đầu xuất hiện. Người kia không còn là hình mẫu lý tưởng mà ta tưởng tượng, mà trở thành một con người thực sự, với những sai lầm, yếu đuối và mâu thuẫn. Chính trong khoảnh khắc này, cái bóng lộ diện. Những cảm xúc tiêu cực như ghen tuông, giận dữ hay nỗi sợ bị bỏ rơi trỗi dậy, không phải vì đối phương đã làm điều gì sai trái, mà vì họ đã vô tình chạm vào những vết thương cũ trong ta. Người khắc kỷ không chạy trốn những cảm xúc này, mà coi chúng như những người thầy nghiêm khắc. Họ đặt câu hỏi: tại sao ta lại cảm thấy như vậy? Điều gì trong ta đang bị kích hoạt? Những câu hỏi này, dù đau đớn, là chìa khóa để mở ra cánh cửa tự nhận thức. Triết lý khắc kỷ nhấn mạnh rằng ta chỉ có thể kiểm soát cách ta phản ứng với thế giới, không phải chính thế giới ấy. Trong tình yêu, điều này có nghĩa là ta không nên đổ lỗi cho người kia khi những cảm xúc tiêu cực bùng nổ, mà hãy nhìn vào bên trong. Ghen tuông có thể tiết lộ sự bất an về giá trị bản thân. Nỗi sợ bị bỏ rơi có thể là tiếng vọng từ những tổn thương trong quá khứ. Sự thất vọng có thể phản ánh những kỳ vọng không thực tế mà ta đặt lên đối phương. Bằng cách đối diện với những cảm xúc này với sự chân thành và lòng can đảm,
ta bắt đầu hành trình hòa giải với cái bóng những phần của tâm hồn mà ta từng phủ nhận hoặc né tránh. Hành trình này không hề dễ dàng. Nó đòi hỏi ta buông bỏ thói quen đổ lỗi, từ chối cám dỗ xem người kia như nguyên nhân của mọi đau khổ. Người khắc kỷ, với ý chí kiên định, hiểu rằng đau đớn trong tình yêu không phải là kẻ thù, mà là người bạn đồng hành, giúp ta lột bỏ những lớp vỏ của cái tôi giả tạo. Khi ta ngừng chiếu những mong muốn và nỗi sợ lên đối phương, ta bắt đầu thấy họ như họ thực sự là một con người với những ánh sáng và bóng tối, giống như chính ta. Đây là khoảnh khắc mà tình yêu lãng mạn nhường chỗ cho tình yêu chân thực, không dựa trên lý tưởng hóa mà dựa trên sự chấp nhận sâu sắc. Tình yêu định mệnh, trong cách nhìn khắc kỷ, là một lò luyện tinh thần, nơi hai linh hồn được tôi luyện qua ngọn lửa của sự thật. Đối phương, trong vai trò gương soi, không chỉ giúp ta thấy những phẩm chất cao đẹp mà còn phơi bày những yếu đuối, những bất an, những góc khuất mà ta từng cố gắng che giấu. Chính sự phơi bày này tạo nên sức mạnh của mối liên kết định mệnh. Khi hai linh hồn dám đối mặt với cái bóng của nhau, họ không chỉ yêu thương nhau mà còn giúp nhau trưởng thành. Tình yêu, ở đây, trở thành một hành trình chung, nơi mỗi người là người đồng hành, người thầy và người bạn, cùng nhau vượt qua những thử thách của nội tâm. Hơn nữa, triết lý khắc kỷ dạy rằng sự trưởng thành chỉ đạt được khi ta học cách chịu trách nhiệm cho cảm xúc của mình. Trong tình yêu định mệnh, điều này có nghĩa là ta phải ngừng xem đối phương như nguồn gốc của mọi niềm vui hay đau khổ. Thay vào đó, ta nhìn vào bên trong, tìm hiểu những gì đang khuấy động tâm hồn ta. Bằng cách làm vậy, ta không chỉ chữa lành chính mình mà còn tạo ra không gian để tình yêu trở nên sâu sắc hơn. Tình yêu đích thực, theo cách nhìn khắc kỷ, không phải là sự phụ thuộc hay nhu cầu được lấp đầy, mà là sự tự do và trách nhiệm với chính mình. Khi hai linh hồn cùng nhau đối mặt với cái bóng, họ xây dựng một mối liên kết không dựa trên ảo tưởng, mà dựa trên sự chân thật và lòng kiên nhẫn. Cuối cùng, sự chiếu và cái bóng trong tình yêu định mệnh là lời nhắc nhở rằng tình yêu, trong ánh sáng khắc kỷ, là một con đường dẫn đến sự toàn vẹn. Nó không hứa hẹn sự thoải mái hay niềm vui bất tận, mà trao cho ta cơ hội để rèn luyện tâm hồn, để trở thành phiên bản chân thật nhất của chính mình. Khi hai linh hồn dám đối mặt với những phản chiếu đau đớn, họ không chỉ tìm thấy nhau mà còn tìm thấy chính mình. Tình yêu này, dù đầy thử thách, có sức mạnh bền bỉ vì nó không dựa trên sự hoàn hảo, mà trên ý chí để cùng nhau tiến bộ. Đó là tình yêu không lệ thuộc vào hoàn cảnh, không bị thời gian làm phai mờ, và mãi mãi là ngọn lửa soi sáng con đường trở về với bản thể chân thật. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa nhé. Phần 5. Tình yêu vĩnh cửu và ký ức nguyên mẫu. Trong triết lý khắc kỷ, con người được dạy rằng cuộc sống là một chuỗi những bài học, nơi mỗi khoảnh khắc đều mang ý nghĩa sâu xa, dẫn dắt ta đến sự tỉnh thức và toàn vẹn. Tình yêu định mệnh, với sức mạnh vượt thoát mọi ranh giới của lý trí và thời gian, là một trong những biểu tượng mạnh mẽ nhất của sự thật vĩnh cửu. Nó không chỉ là sự kết nối giữa hai linh hồn, mà còn là sự khơi dậy của một ký ức nguyên mẫu, một câu chuyện cổ xưa, sâu thẳm, được khắc ghi trong tâm hồn nhân loại. Theo cách nhìn khắc kỷ, tình yêu vĩnh cửu không phải là ảo mộng lãng mạn, mà là con đường dẫn ta đến sự hợp nhất với bản thể chân thật, nơi ta tìm thấy không chỉ người kia mà còn chính mình. Người khắc kỷ, với tâm thế bình thản trước dòng chảy của số phận, hiểu rằng mọi trải nghiệm đều mang trong mình một trật tự ẩn giấu, một ý nghĩa vượt ngoài những gì mắt thấy. Tình yêu định mệnh, khi hai linh hồn nhận ra nhau như đã từng quen thuộc từ muôn thuở, là hiện thân của trật tự ấy. Cảm giác này, dù không thể lý giải bằng logic, giống như một ký ức không lời, một tiếng vọng từ cõi sâu thẳm của tâm hồn. Nó gợi lên những câu chuyện cổ xưa về tình yêu bất tử, từ những thần thoại xa xưa đến những bi kịch lay động lòng người. Những câu chuyện ấy không chỉ là hư cấu, mà là ngôn ngữ biểu tượng của tâm hồn, nói về khát khao vĩnh cửu của con người, hợp nhất với điều thiêng liêng, với sự toàn vẹn. Tình yêu vĩnh cửu, trong cách nhìn khắc kỷ, không chỉ là sự kết nối giữa hai con người, mà là sự phản ánh của một khát vọng sâu xa hơn, khát vọng trở về với bản thể nguyên sơ. Khi hai linh hồn gặp nhau và cảm thấy như được định mệnh dẫn dắt, họ đang sống trong một khoảnh khắc thiêng liêng, nơi thời gian dường như ngừng trôi và thế giới bên ngoài mất đi ý nghĩa. Cảm giác đã từng biết nhau không chỉ là cảm xúc, mà là sự khơi dậy của một ký ức nguyên mẫu, một ký ức không thuộc về cá nhân mà thuộc về toàn thể nhân loại. Đó là ký ức về sự hợp nhất, về một trạng thái nguyên sơ khi mọi thứ còn là một, trước khi bị phân tách bởi thời gian và không gian. Triết lý khắc kỷ dạy rằng ta phải sống với sự tỉnh thức, nhận ra những ảo tưởng của tâm trí và tập trung vào những gì thực sự có ý nghĩa. Trong tình yêu định mệnh, điều này có nghĩa là ta phải cẩn trọng để không bị cuốn vào những lý tưởng hóa quá mức. Tình yêu vĩnh cửu, dù mạnh mẽ và thiêng liêng,
không phải là lời hứa về một cuộc sống hoàn hảo hay một mối quan hệ không tì vết. Người Khắc Kỷ hiểu rằng những ký ức nguyên mẫu, dù lay động lòng người, phải được sống với sự tỉnh táo. Khi ta lý tưởng hóa người kia như hiện thân của mọi điều hoàn hảo, ta dễ rơi vào ảo tưởng, mong đợi một sự hoàn hảo không tồn tại trong thế giới con người. Thay vào đó, ta cần yêu thương với sự chân thành và ý thức rằng tình yêu, dù định mệnh, vẫn mang trong mình những giới hạn của nhân tính. Sự khơi dậy của ký ức nguyên mẫu trong tình yêu định mệnh mang lại cảm giác về một trật tự cao hơn, như thể số phận đã dệt nên một tấm thảm vô hình, dẫn dắt hai linh hồn đến với nhau. Những khoảnh khắc gặp gỡ bất ngờ, những trùng hợp kỳ lạ, hay cảm giác rằng mọi thứ đều được sắp đặt, đều là dấu hiệu của trật tự ấy. Người Khắc Kỷ, với lòng tin vào sự hài hòa của vũ trụ, sẽ nhìn những dấu hiệu này như lời nhắc nhở rằng cuộc sống không phải là chuỗi sự kiện ngẫu nhiên, mà là một hành trình có ý nghĩa. Tình yêu định mệnh trong ánh sáng này không chỉ là câu chuyện của hai con người, mà là biểu tượng của một chân lý lớn lao. Tâm hồn con người luôn khao khát sự hợp nhất, không chỉ với người kia mà còn với bản thể sâu kín của chính mình. Hành trình này, dù thiêng liêng, không hề dễ dàng. Triết lý Khắc Kỷ nhấn mạnh rằng sự trưởng thành chỉ đến khi ta dám đối diện với thực tại, chấp nhận cả ánh sáng lẫn bóng tối. Trong tình yêu định mệnh, ký ức nguyên mẫu có thể mang lại cảm giác mê say, nhưng nó cũng đặt ta trước những thử thách. Khi ta thấy trong người kia hình ảnh của sự hoàn hảo, ta dễ quên rằng họ cũng là con người, với những sai lầm và mâu thuẫn. Khi ảo tưởng tan biến, ta đứng trước một lựa chọn, hoặc chạy trốn khỏi thực tại, hoặc dấn thân vào hành trình yêu thương với sự tỉnh thức. Người Khắc Kỷ sẽ chọn con đường thứ hai, hiểu rằng tình yêu vĩnh cửu không nằm ở sự hoàn hảo, mà ở lòng kiên nhẫn và ý chí để cùng nhau trưởng thành. Hơn nữa, tình yêu định mệnh, trong cách nhìn Khắc Kỷ, là lời mời gọi để ta vượt thoát khỏi cái tôi hạn hẹp. Ký ức nguyên mẫu về tình yêu vĩnh cửu không chỉ nói về sự hợp nhất với người kia, mà còn về sự hợp nhất với bản thể chân thật của chính mình. Người kia, trong vai trò gương soi, giúp ta thấy rõ những khía cạnh của tâm hồn mà ta từng bỏ qua, những khát khao bị chôn vùi, những nỗi sợ bị kìm nén, hay những tiềm năng còn ngủ yên. Bằng cách yêu thương họ, ta học cách yêu thương chính mình, chấp nhận mọi khía cạnh của bản thân, cả ánh sáng lẫn bóng tối. Đây là lý do tại sao tình yêu định mệnh, dù đầy thử thách, lại có sức mạnh bền bỉ đến vậy. Nó không chỉ là sự kết nối giữa hai con người, mà là con đường dẫn đến sự toàn vẹn. Cuối cùng, ký ức nguyên mẫu về tình yêu vĩnh cửu là lời nhắc nhở rằng tâm hồn con người luôn khao khát điều bất tử, điều vượt ngoài giới hạn của vật chất và thời gian. Trong triết lý Khắc Kỷ, điều này không phải là ảo mộng, mà là chân lý. Tình yêu định mệnh, với sức mạnh của nó, là minh chứng rằng có những mối liên kết không thể bị phá vỡ, không bởi khoảng cách, không bởi đau đớn, cũng không bởi cái chết. Đó là tình yêu không lệ thuộc vào hoàn cảnh, không bị thời gian làm phai mờ, và mãi mãi là ngọn lửa soi sáng con đường trở về với bản thể chân thật. Người Khắc Kỷ, với lòng tin vào ý nghĩa của mọi trải nghiệm, sẽ đón nhận tình yêu này như một món quà quý giá, một lời mời gọi để sống trọn vẹn, yêu thương tỉnh thức và tiến gần hơn đến sự hợp nhất với chính mình. Phần 6. Sự chia ly như một phần của hành trình tái hợp. Trong hành trình của tâm hồn, không có con đường nào chỉ toàn ánh sáng mà thiếu đi những khoảng tối. Tình yêu định mệnh, với vẻ đẹp thiêng liêng của nó, cũng không nằm ngoài quy luật ấy. Khi hai linh hồn được số phận gắn kết, họ không chỉ trải qua những khoảnh khắc hợp nhất đầy mê say, mà còn phải đối mặt với những giai đoạn chia ly, những khoảng lặng đau đớn tưởng chừng như phá vỡ mọi điều. Tuy nhiên, trong ánh sáng của triết lý sống tỉnh thức, sự chia ly không phải là dấu chấm hết, mà là một giai đoạn cần thiết, một nhịp thở tự nhiên trong bản giao hưởng của tình yêu. Nó là thời khắc để mỗi linh hồn tự nhìn vào bên trong, trưởng thành và chuẩn bị cho một sự tái hợp sâu sắc hơn, chân thực hơn. Sự chia ly, dù đến dưới hình thức khoảng cách vật lý, im lặng cảm xúc hay những vết nứt không thể tránh khỏi, thường mang theo nỗi đau và sự hoang mang. Khi hai linh hồn từng cảm thấy như một, từng nhận ra nhau qua những rung động vượt thời gian, bỗng phải đối diện với khoảng trống, tâm hồn dễ rơi vào cảm giác bị bỏ rơi hoặc mất mát. Nhưng chính trong khoảng trống ấy, một chân lý sâu xa được hé lộ: tình yêu đích thực không phụ thuộc vào sự hiện diện liên tục, mà vào sự nhận biết bền bỉ, vào lòng tin rằng mọi điều xảy ra đều phục vụ một mục đích lớn hơn. Sự chia ly, vì thế, không phải là sự phá hủy, mà là cơ hội để hai linh hồn tự tái tạo, để gột rửa những ảo tưởng và xây dựng một tình yêu trưởng thành hơn. Trong những khoảnh khắc xa cách, mỗi người buộc phải đối diện với chính mình. Khi không còn ánh mắt của người kia để phản chiếu, không còn sự gần gũi để che lấp những khoảng trống nội tâm, ta đứng trước gương soi của chính tâm hồn. Những câu hỏi sâu sắc trỗi dậy:
Ta thực sự là ai khi không có người kia? Những nỗi đau này đang tiết lộ điều gì về những vết thương chưa lành? Ta đã dựa vào họ để lấp đầy những thiếu sót nào trong chính mình? Những câu hỏi ấy, dù đau đớn, là ánh sáng dẫn đường. Chúng buộc ta buông bỏ thói quen tìm kiếm sự hoàn thiện ở bên ngoài, để thay vào đó khám phá sự trọn vẹn bên trong. Sự chia ly, trong cách nhìn này, là một lời mời gọi để ta học cách yêu thương từ sự tự do, không phải từ sự phụ thuộc. Tình yêu định mệnh, với sức mạnh của nó, thường bắt đầu bằng sự mãnh liệt, như thể hai linh hồn đã tìm thấy nhau sau muôn vàn kiếp sống. Nhưng chính sự mãnh liệt ấy đôi khi che mờ những phần chưa trưởng thành trong mỗi người, những kỳ vọng không thực tế, những vết thương cũ, hay những nhu cầu chưa được nhận diện có thể khiến mối quan hệ trở nên ngột ngạt. Sự chia ly, trong trường hợp này, là một nhịp dừng cần thiết. Nó tạo ra không gian để mỗi người nhìn rõ những gì đang cản trở tình yêu chân thực, sự bám víu, nỗi sợ mất mát, hay ảo tưởng rằng người kia phải chịu trách nhiệm cho hạnh phúc của mình. Trong sự im lặng của xa cách, những lớp vỏ ấy dần rơi xuống, để lại một tâm hồn trong trẻo hơn, sẵn sàng yêu thương một cách tỉnh thức. Hành trình này đòi hỏi lòng can đảm và sự kiên nhẫn. Nỗi đau của chia ly có thể khiến ta muốn chạy trốn, muốn níu kéo, hoặc muốn từ bỏ. Nhưng người sống với ý thức sâu sắc hiểu rằng đau đớn không phải là kẻ thù, mà là người thầy. Nó dạy ta rằng tình yêu đích thực không nằm ở sự sở hữu, mà ở sự tôn trọng nhịp điệu tự nhiên của tâm hồn. Khi hai linh hồn tạm thời xa nhau, họ không mất đi mối liên kết, mà đang dệt nên một sợi dây bền chặt hơn, được xây dựng từ sự trưởng thành và tự nhận thức. Khoảng cách trong ánh sáng này không phải là sự chia cắt, mà là một phần của hành trình hợp nhất. Thời gian thường bị xem là kẻ thù của tình yêu, thực ra là đồng minh thầm lặng. Trong những giai đoạn xa cách, mỗi người có cơ hội để đối diện với những góc khuất của tâm hồn, để chữa lành những vết thương cũ, và để phát triển một tình yêu không dựa trên nhu cầu mà dựa trên sự lựa chọn. Tình yêu định mệnh, khi được rèn giũa qua thử thách của chia ly, trở nên sâu sắc hơn, vượt thoát khỏi những cảm xúc bồng bột của ban đầu. Nó trở thành một tình yêu mang tính tâm linh, nơi hai linh hồn không cần phải bám víu vào nhau để cảm thấy trọn vẹn, mà chọn ở bên nhau vì họ nhận ra giá trị của sự đồng hành. Sự tái hợp sau chia ly, vì thế, thường mang một ý nghĩa mới. Khi hai linh hồn tìm lại nhau, họ không còn là những con người của ngày xưa, mang theo những ảo tưởng và kỳ vọng chưa được thử thách. Thay vào đó, họ gặp nhau với sự chân thực và tỉnh thức, với một tình yêu đã được gột rửa qua đau đớn và thời gian. Những vết thương của quá khứ không biến mất, nhưng chúng được hòa nhập vào câu chuyện chung, trở thành những nét vẽ làm nên vẻ đẹp của mối liên kết. Sự tái hợp này không chỉ là sự trở lại của hai con người, mà là sự hợp nhất của hai tâm hồn đã trưởng thành, đã học cách yêu thương từ sự trọn vẹn bên trong. Cuối cùng, sự chia ly trong tình yêu định mệnh là lời nhắc nhở rằng tình yêu chân thực không bao giờ là một đường thẳng. Nó giống như nhịp thở, với những lần hít vào và thở ra, những khoảnh khắc gần gũi và xa cách. Mỗi giai đoạn, dù là hợp nhất hay chia ly, đều là một phần của hành trình lớn hơn hành trình dẫn hai linh hồn đến với sự toàn vẹn. Tình yêu này không đo bằng sự hiện diện vật lý hay những lời thề nguyền, mà bằng sự nhận biết sâu sắc, bằng lòng tin rằng ngay cả trong khoảng cách, hai linh hồn vẫn luôn được kết nối. Đó là tình yêu không bị thời gian làm phai mờ, không bị đau đớn làm tan vỡ, và mãi mãi là ngọn lửa soi sáng con đường trở về với chính mình. Tình yêu định mệnh không chỉ là câu chuyện của hai linh hồn, mà là con đường dẫn ta đến sự toàn vẹn, nơi đau đớn và tái hợp hòa quyện. Nó dạy ta yêu thương tỉnh thức, vượt qua mọi giới hạn của thời gian. Nếu hành trình này lay động tâm hồn bạn, hãy đăng ký kênh Bản Lĩnh Khắc Kỷ, nhấn thích và chia sẻ video để cùng lan tỏa ý nghĩa. Tiếp tục khám phá những nội dung sâu sắc hơn trên kênh, nơi mỗi câu chuyện là một bước tiến đến bản thể chân thật.